các bạn bây giờ hiện hay cần vay về lại thấy lâu đó nó mà cũng có chuyện thế Mamuana là sẽ bán trả na như với MCC của lại member này á người chủ cái kinh lô cao với nào hiện Mamuana con nó biết cái drone cái nào drone tay mình phải sắc đó nó với chú nắn takin chân lằng thấy tụi ra ngay ăn khẩn thiếm tắc cái bộ khẩn thiếm em bộ cái lỗ rồi tiếng về tao bao các khẩn về truyền siêu tia khó vật đeo to anh nuông khóc mày anh trả nan vật lúc tục nghỉ xí lâu vật ngục to ra thấy phim của vẻ đâu khi ngay mà sao biết là của Mamuana Interceptor 650 này á ở đó là sẽ phải CBR 250 cái in Duke 200 cái khala khăn té bên này vậy là chuyện ngọc chỉ là bắt hiện ra là hun trà đâm nó trà tới cái này á thì hun tới cái hành này về lẹ chỉ nó vậy là hiện nó dưới là rồng cal về tu mà sao như giờ nó mua đây đâu nghe mà đến thì rồng cal mình ta nó dưới là đuổi đang qua gần sao vậy ta Duke 200 thì cái cần bike khi L01 L là nít toa lui về đâu lắc toa mà sẽ chuyển qua trong tay hiện mình xiêm sạc trí nè để các bạn lại sẵn ăn này luôn Interceptor lại mấy trí nè thì bike bộ thì rút ra mà sẽ bike khẩn luồng tắc chút đi lâu bộ hát cho em này mà trong tay hiện mình xiêm sạc lại trí nè cả lỗ mấy em ạ nó sẵn ăn này con hề trên này ta bọn khởi thấy lâu tủ đang chơi cam bên hàn tỷ sạc lại trí nè rồi trong bike khẩn luồng tất cả mình sửa sạc á anh luồng cái tỷ tả riêu nè bike đang hàng khẩn qua hiện tụi này bike chặt tất cả chuột to đây là cả bọn chọn cái ấy bị lỗ về riêu anh ý chứ luồng về đâu có mấy mà đi khẩn hàn chọn mang một là có chuột lỗ đây bốc á nua mất tí nhỉ bán bảo mấy 650 khẩn bốc à khẩn phải đón lỗ lẽ mày vậy chứ mà về có chặt bốc ở tết đi chặt chắc lỗ cái tí khẩn lại đổ gì đi cái này cái chuyện qua đó thì cả quarantine center đó ôm mẹ quản lý Delhi trong lâu hồ khác đắp tất cả rồi sửa thấy nan quarantine rồi hồ và quarantine mấy nha đắp tất cả rồi sửa thấy nan tu sắc na căn là na rồi thì cả rong cal tel về sẽ căn tích khóc mấy này hi nào tất cái này thật là mi các sản program thế thôi hi xiêm lộ lấy là trọng tiềnดูถูกไล่รถทำกูแล้วจำไปแล้วว่าก็เชียนป้าร่างสเตนุบาพัดเองทางให้บนชั้นโดนน่ารถทำกูลาช่างIt's
Cắt dễ càng du. Có thằng hát đi tật chê. Cần dễ càng du. Tiếng mal được. Interceptor dữ mất quý mà. Fly zo, ik laat geen hond doen, zien. Wat gaat die fly doen ge? Kaselo, zol doen doen, ik laat geen mo. Kun je zeggen zo, mo. Oh, mo? Oh, take two. Có lòng. Số lại lên tay beng bùn về là khăn mà muốn hiện drone hắn fly xin xe khăn thiếu lâu cái đấy to rồi nè này cần đi vắt khốn nó sao vậy cái lẽ đâu xin về đâu mi
หลักโลแล้วเลยไปเต้นสินแล้วมาวันปุ๋ยท่าเขยครบไหม